Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ cái cách làm bánh bao sữa nha. Bánh bao không có nhân, bánh bao sữa mềm xốp ngon nè. Một món bánh bao tuổi thơ mà thường được bán ở các cổng trường học đó các bạn. Ngày xưa thường hay mua cái bánh bao này ăn nè, nó mềm mềm xốp xốp mà nó thơm sữa ngon lắm. Thì bây giờ mời các bạn mình cùng vào bếp thực hiện luôn nha. Đầu tiên là mình dùng ở đây 350g bột mì. Mình thường là dùng cái loại bột mì Hoa Ngọc Lan thì cái bánh của mình nó sẽ xốp và nó trắng hơn khi hấp. Tiếp theo là mình có ở đây 50g sữa đặc, mình pha cùng với 150ml nước nóng và 3 muỗng canh đường cát, 1 muỗng cà phê men khô, chút xíu muối. Rồi sẽ cho 4g men khô vào trong thau. 3 muỗng canh đường này cùng với cái phần sữa đặc là mình thấy cái bánh bao nó ngọt ngon, nó không có bị lạc. Cho đường vô xong rồi bây giờ các bạn sẽ cho tiếp sữa vô nè. Sữa đặc các bạn pha phải nhớ để cho nó nguội nha, đừng có nóng, nếu nóng là nó sẽ bị chết men á. Là tổng là 200ml, gồm sữa đặc và nước nóng luôn. Khuấy đều lên với 200ml sữa, hoặc là các bạn không dùng sữa đặc đó thì mình dùng sữa tươi cũng được luôn. Thì mình cho vào đây 350g bột mì, hoặc là bột mì đa dụng cũng được. Tiếp theo phải có muối, bánh nó mới đậm đà. Rồi trộn đều lên cái nha. Cái hỗn hợp này nó sẽ hơi đặc nên là các bạn trộn sơ cái rồi bắt đầu mình nhồi. Cái phần vỏ bánh bao này nó phải hơi ẩm ẩm thì cái bánh của mình hấp ra nó mới mềm ngon. Chứ các bạn làm mà nó khô cứng quá là hấp ra cái bánh nó không có được xốp, nó sẽ hơi chưa có nở nhiều quá, nó hơi chai. Rồi bây giờ dùng tay các bạn sẽ nhồi cho nó quyện lại thành khối. Mình dùng ở đây là 200g chất lỏng cùng với 350g bột. Còn nếu mà các bạn thích cho cái bánh của mình nó hơi cứng hơn chút xíu thì mình dùng luôn 400g bột cũng được. Nhưng mà càng ẩm mềm thì bánh càng nở xốp, còn càng khô cứng thì bánh không nở nhiều. Nhồi xong thì mình thấy bắt đầu nó quyện lại khói và nó không có còn bột khô nữa ha. Vậy là được rồi đó. Mình gập bột chút xíu để cho cái bề mặt ở bên ngoài nó láng chút nữa là được rồi. Vậy là xong. Bây giờ bắt đầu mình đi ủ bột luôn. Mình chờ từ 1 cho đến 2 tiếng đồng hồ. Nếu trời nắng thì các bạn để 1 tiếng là nó nở gấp đôi rồi. Còn trời hơi mát thì mình phải để đến 2 tiếng. Khi mà khói bột bắt đầu nó nở gấp đôi lên thì mình mới lấy ra mình làm nha. Rồi phủ thêm bột khô. Bột của mình lúc này nó sẽ mềm tay lắm. Tại vì men nó nở đó nên là nó mềm tay, nó ẩm. Nên là phải cho một chút xíu bột khô chứ không thôi nó sẽ bị dính tay. Mình nhồi sơ lại một cái cho cái phần bong bóng ở bên trong nó bể đi. Bột của mình nó sẽ láng mịn hơn. Xong rồi các bạn sẽ kéo nó ra rồi chia bột luôn. Mình sẽ chia làm đôi khối bột này đi để cắt ra những cái miếng nhỏ nhỏ. Bánh bao không có nhân thì mình đừng có làm lớn nha. Làm cái nhỏ nhỏ thôi. Một cái viên bột thật là nhỏ luôn. Tại vì trừ hao nó còn nở ra nữa đó. Bây giờ mỗi một viên bột các bạn sẽ lận từ bên ngoài vào trong. Nhớ phủ thêm bột khô để cho nó đừng có bị dính. Và phần bột này nó sẽ láng hơn. Muốn cho nó láng hơn nữa thì các bạn làm một lần xong rồi chút nữa mình quay trở lại. Mình sẽ túm thêm một lần thứ hai thì nó mới láng. Và cái phần vỏ bên ngoài khi hấp lên nó không có bị sần da. Cũng vo tròn làm tương tự cho đến hết nha. Cái cách làm cái vỏ bột này cũng có thể áp dụng cho bánh bao nhân thịt luôn. Nhưng mà các bạn làm bánh bao nhân thịt thì cái lượng đường nó sẽ ít hơn cái bánh bao nhân ngọt này. Hoặc là các bạn làm bánh bao nhân ngọt đậu xanh cũng ngon nữa nha. Vỏ bột thì mình chia sẻ nó sẽ chung một công thức. Còn nhân thì tùy theo sở thích Lận từ từ vậy nè cho nó láng ở bên ngoài. Mình có phủ bột khô nên là nó không có dính tay đâu. Làm này cũng nhanh lắm, chút xíu là xong hết Rồi các bạn phủ thêm bột khô ha. Mình sẽ vo từng cái viên vậy nè cho nó bám đều bột khô hết. Thì cái phần bánh của mình thì cái bánh của mình hấp ra nó không có bị ẩm mềm ở bên ngoài. Vậy là đã xong rồi nè. Phủ cho nó dính hết cái phần bột khô là được rồi. Mình ra nhiều bánh dữ lắm. Mỗi cái bánh vậy là chút nữa nó nở ra là nó vừa nha. Đừng có làm lớn quá.
Mình lót ở bên dưới miếng giấy nến chống dính, rồi các bạn sẽ chất những cái viên bột này vô, chất vô hết, cứ để khích khích đại đi, không có sợ nó bị dính đâu, tại vì mình phủ thêm nhiều bột khô đó nên hấp xong nó không có bị dính đâu. Bánh bao sữa vậy là phải có bột khô. Chất vô xong rồi nè, bây giờ chuẩn bị cái nồi nước sôi, các bạn sẽ đem bánh đi hấp luôn. Bắt nước sôi sẵn thì mình hấp ở mức lửa cao 10 phút nha, cho bánh nó chín và nó nở đều ngon. Đủ 10 phút là tắt bếp, rồi cái mình mở nắp nhẹ ra từ từ ha, đừng có mở nắp mạnh quá, nó sốc nhiệt, nó bị chai bánh. Đây những cái bánh bao hấp nè, thơm phức, bóng lưỡng luôn, trắng tinh. Tùy theo cái loại bột các bạn dùng mà bánh nó sẽ trắng. Các bạn lấy ra nó cũng không có bị dính đâu, cầm lên nó xốp, nó mềm tay lắm. Bánh bao sữa tuổi thơ là cái bề ngoài á nhìn nó bóng láng, nhưng mà gờ vào nó sẽ không có bị dính tay. Còn như bánh bao sữa kiểu mà cái loại màng thầu bây giờ các bạn thì cái bánh nó sẽ ẩm mềm hơn, mình cầm nó sẽ mềm, cảm giác giống như nó ướt ướt cái tay đó. Còn cái bánh này thì nó sẽ khô ráo hơn. Đây bề bên dưới nè, nhìn nó bông mềm xốp ngon quá chừng luôn á. Cầm cái bánh lên là thấy tuổi thơ ùa về luôn. Một món bánh mà không thể thiếu ở ký ức tuổi thơ của mọi người. Chắc chắn là ai trong chúng ta cũng sẽ có một lần để thưởng thức cái món bánh bao này. Hồi xưa là mua á, đóng trong cái bịch đó, mỗi một bịch là 5-10 cái gì đó. Đây bẻ ra bên trong là rất là xốp luôn, mềm xốp, nhưng ở bên ngoài nó sẽ hơi khô khô nhẹ nhẹ, nó có cái lớp bột bám bám á, nó ngon lắm. Bánh bao sữa tuổi thơ hay là bánh bao chỉ kiểu ngày xưa đó các bạn, thì thường á ăn xong rồi là nhớ mãi luôn, nhưng bây giờ thì ít có người bán lắm, nên là muốn ăn là các bạn cứ vào bếp nha, tìm lại ký ức tuổi thơ, bỏ ra chút xíu thời gian cho cả nhà thưởng thức luôn. Vỏ bột ở bên ngoài láng bóng luôn, ăn vào là nó ngọt đậm đà và thơm cái mùi sữa đó. Làm bánh bao này phải làm sữa đặc pha ra nó mới ngon, chứ sữa tươi là nó không có đúng cái kiểu ngày xưa đâu. Sữa đặc nó thơm mà nó béo béo, còn sữa tươi nó sẽ có cái mùi vani á, ăn nó không có giống cái tuổi thơ. Đơn giản mà ngon ha, mình thấy rất là dễ làm luôn. Với cách làm này thì dù các bạn mới học làm lần đầu cũng sẽ làm thành công món bánh bao sữa ngon luôn á. Và mình chúc các bạn ngon miệng với món bánh bao sữa này nha. Đừng quên đăng ký kênh Alo Trà Vinh và Alo Trà Vinh 2 ủng hộ mình. Và mời các bạn bấm vào góc trái video xem sản phẩm, hoặc là bấm vào ảnh kênh chuyển đến cửa hàng lựa chọn nhiều sản phẩm mua ủng hộ mình với nha. Cảm ơn các bạn. Xin chào và hẹn gặp lại ở những video tiếp theo.